Xin chào mọi người đã quay trở lại với Jason TV. Đây sẽ là một video siêu dài kể về chuyến đi ở Thượng Hải 4 ngày của mình. Hãy cùng mình xem qua nhanh những địa điểm nào ở Thượng Hải bạn không thể bỏ qua trong lịch trình khám phá nơi này nha. Đầu tiên thì mình bay một chuyến thẳng từ Sài Gòn đến phố Đông đây. Cùng xem qua quá trình nhập cảnh cũng như những chông gai mình đã vượt qua như thế nào nha. Lúc này là mình đang trong sảnh chờ ở phi trường Tân Sơn Nhất nè, chuẩn bị lên máy bay để mình tranh thủ chia sẻ nhanh về quá trình làm visa và các bước cần thiết dành cho du khách Việt Nam khi du lịch tới Trung Quốc nha. Ban đầu thì mình định có một video riêng để ngồi chia sẻ các thủ tục làm visa, nhưng quay xong rồi thì thấy ngồi trước máy quay suốt 20 phút nói ngại quá, nên mình chia sẻ ngắn gọn nhưng vẫn đầy đủ ý ở đoạn video này luôn nha. Nếu có gì sai sót, mong mọi người góp ý cho mình. Và lần này mình làm thông qua dịch vụ ở Việt Nam nha, nhưng mọi giấy tờ vẫn phải do chính mình chuẩn bị. Mình thấy visa Trung Quốc khá là dễ, nên chắc lần tới mình sẽ tự làm luôn cho đỡ tốn một khoản tiền thông qua dịch vụ. Với visa Trung Quốc thì bạn cần chuẩn bị các giấy tờ như là hộ chiếu passport còn hạn trên 6 tháng, một giấy CT07, 08 xác nhận nơi cư trú, và nhớ phải có thông tin chủ hộ đi kèm nha, nếu không là người ta không nhận đâu đó. Căn cước công dân photo chứng thực trên một tờ A4 nè, 2 tấm ảnh 4:6 trên nền trắng và một trong hai loại giấy tờ sau đây. Thứ nhất là giấy xác nhận là nhân viên công ty kèm theo giấy xin nghỉ phép, hoặc là giấy chứng minh số dư tài khoản trên 50 triệu. Bạn có thể chọn một trong hai nha. Có một lưu ý nhỏ là nếu lần nhập cảnh trước mà bạn nhập cảnh về Việt Nam đó, thông qua cổng AutoGate là cổng tự động, thì bạn phải có một cuộc hẹn để trở lên văn phòng đại diện ở đường Tôn Đức Thắng quận 1 để lấy dấu vân tay trở lại nha. Và xong rồi, sau đó mình đợi khoảng 5 ngày là có visa. Đối với các bạn xin tự túc thì còn phải kèm theo cả booking khách sạn và booking vé máy bay nữa đó. Cầm visa trên tay và lên đường thôi. Một cái bánh này. Cái này là kim chi của cái muối gì đó. Cái này là salad, trái cây. Cái này là bơ nè. Ok, cái này là thịt gà xào, khoai tây, dưa leo, cà rốt xào với cái sốt tiêu. Vị cũng được. Nói chung đồ ăn được nha, không đến nổi. Bơ này chắc dùng với bánh mì. Ok, giờ ăn nha. Lúc này là gương mặt đang rất là háo hức để nhập cảnh vào Thượng Hải nè, nhưng mà đâu có biết rằng đang có một kiếp nạn chuẩn bị chờ mình ở phía trước liên quan tới cái vali của mình đâu. Lúc mình nhập cảnh thì hầu như hải quan không hỏi gì nhiều, chỉ hỏi đúng 2 câu. Thứ nhất là bạn qua đây để làm gì? Mình trả lời là du lịch. Câu thứ hai là bạn đi theo đoàn à? Mình trả lời là không, mình đi có một mình. Thì sau đó hải quan ok cho qua luôn. Chỉ có một chút trục trặc nhỏ là khi lấy dấu vân tay đó, mình không lấy được, cho nên là phải đi qua cái bàn kế bên để làm thủ công. Sau đó thì cũng sẽ đóng dấu nhập cảnh cho mình trong khoảng 2-3 phút, rất là nhanh luôn. Cái sân bay rộng dã man. Trời ơi, tầng lớp lớp. Bây giờ phải chờ tàu, còn khoảng 2 phút nữa là tàu đến. Trời ơi, cái sân bay rộng dã man. Người thấy cái bảng không ta? 2 phút nữa tàu đến nè, 2 phút nữa tàu đến. Bây giờ đi tàu này, đi qua cái chỗ làm thủ tục nhập cảnh, làm thủ tục xong rồi mới lấy hành lý và bắt một chuyến tàu điện đi về trung tâm. Trời ơi, hú hồn. Vali tới rồi. Khúc này là tôi bắt đầu hơi hoang mang vì cái vali của mình đang cầm trên tay đã mất đi một bánh xe rồi nè mọi người. Hoang mang cực kỳ luôn, nhưng phải cố trấn tĩnh bản thân lại vì biết là hành trình phía trước còn dài lắm.
Khi hôm qua mình nhập cảnh á, ngồi trên máy bay thì được phát cho một cái tờ giấy để viết thông tin điền nhập cảnh rồi. Đây mọi người, đây chính là tờ khai nhập cảnh tiếp viên hàng không sẽ phát cho mình, hoặc là đi xuống sân bay thì cũng sẽ có ở dưới chỗ đáp á, mình cũng sẽ nhận được. Đây, mình sẽ zoom lên từng tờ nha. Nó có hai mặt, đây là mặt trước. Ở cái phần đầu tiên là họ thì bạn chỉ viết đúng cái họ của bạn thôi. Bên dưới là tên đệm và tên của bạn. Ví dụ như Nguyễn Văn A thì ở trên là Nguyễn và ở dưới là Văn A. Giới tính thì chọn nam hoặc nữ. Bên quốc tịch thì mình ghi là Việt Nam. Rồi, ở ngày tháng năm sinh thì Trung Quốc là cái hệ ngày á sẽ ngược lại với mình. Cho nên mình sẽ ghi là năm, tháng và ngày. 4 cái số năm, 2 số tháng và 2 số ngày. Rồi bên dưới là số passport, số visa, mã chuyến bay của bạn và mục đích nhập cảnh thì bạn tích vào ô du lịch nha. Số điện thoại thì điền là số điện thoại ở Việt Nam. Thành phố đến thì bạn đến thành phố nào ở Trung Quốc thì bạn điền thành phố đó. Tên hotel và địa chỉ hotel thì bạn cũng sẽ điền vào đây, cũng như là thành phố của hotel nằm ở đâu, bạn cũng sẽ điền vào đây luôn. Đó là tất cả ở mặt trước. Rồi, và đây là mặt sau. Thì ở câu đầu tiên sẽ là hỏi là bạn đã đặt vé máy bay về chưa, thì bạn chọn yes hoặc no. Ngày về thì cũng sẽ là theo format là năm tháng ngày. Rồi mã chuyến bay về của bạn là gì thì bạn ghi vào. Tên người liên hệ ở Trung Quốc, nếu có thì điền, không thì thôi cũng không sao. Rồi câu thứ ba là trong 2 năm qua đã đi những nước nào thì bạn kể hết ra đây nha. Xong rồi ở cuối cùng là bạn sẽ ký tên. Rồi chỉ vậy thôi. Mình mang cái tờ giấy đó xuống thì trong cái đường xuống có một cái máy để mà mọi người tới để scan passport và trách dấu vân tay nữa ha. Hãy ấn tay phải 4 ngón tay. Vui lòng ấn cả 2 tay ngón tay cái. Có một cái máy để scan passport và quét dấu vân tay. Quét xong thì cái máy nó trả ra một tờ giấy giống như một cái số trên đó vậy thôi, rất là nhanh. Mình lấy cái số đó kẹp chung với cái tờ khai hồi nãy vào trong cái passport của mình, rồi đi vô cái line xếp hàng dành cho người nước ngoài. Xong rồi tới lượt mình bước vô thì hải quan hỏi là bạn tới đây để làm gì. Mình cũng trả lời tôi để du lịch, đi đoàn hay sao. Không, tôi đi một mình đúng không. Rồi mời bạn quét dấu vân tay, là cái máy vân tay kế bên ở cái bàn hải quan đó. Mình quét mà có vẻ như là vân tay mờ hoặc là tên hoặc là thế nào đó có vấn đề, cho nên là ông hải quan đó đưa cái hộ chiếu của mình cho người đứng cạnh đó phụ trách. Nó là đi theo ông này đi, là cách đó có vài bước chân thôi, có một cái bàn khác thì tới đó để làm kiểu như là làm thủ tục, không phải làm thủ tục mà là làm thủ công bằng tay. Máy không nhận dạng được vân tay hay sao đó, đi làm thủ công bằng tay luôn. Họ nhìn mặt xong rồi họ đóng dấu vào trong cái hộ chiếu của mình và ok, vậy là xong rồi đó. Quy trình đó mất cũng không tới 3 phút luôn, rất là nhanh. Mình thấy nhiều người bạn của mình đi nhập cảnh vô Thượng Hải á, có nói là sẽ tùy người nha, tùy người. Có người sẽ được hỏi rất là nhiều, hỏi vé máy bay, hỏi lịch trình, hỏi khách sạn. Có người có người thì sẽ hỏi là bạn mục đích nhập cảnh làm gì, xong rồi sẽ kiểm tra luôn điện thoại. Bạn phải mở khóa điện thoại cho họ kiểm tra tin nhắn Zalo, Messenger, kiểm tra tất cả tin nhắn. Họ kiểm tra hình ảnh, trong phần hình ảnh của bạn có gì không, để chắc chắn mục đích của bạn là vào nhập cảnh để du lịch. Nhưng mà mình không có bị hỏi những cái đó, chỉ hỏi là đi du lịch hả, đi một mình hả, dạ vâng tôi đi một mình. Rồi và quét vân tay. Đến khi quét vân tay á thì có vấn đề ở vân tay thì mình mới phải đi qua cái bàn làm thủ tục bằng thủ công thôi. Thì sau khi mà có dấu mộc nhập cảnh xong ha, mình chính thức đi ra để nhận hành lý. Hành lý từ từ tiến tới, ok, lấy hành lý đem xuống thì phát hiện ra rằng cái hành lý của tôi bị rớt mất một cái bánh xe, nó chỉ còn 3 cái thôi. Lúc đó thật sự đang sốc, nhưng mà phải bình tĩnh lại để xử lý vấn đề đang xảy ra. Tôi nhắn cho cái người staff đang đứng gần đó là cái hành lý tôi đang bị như vậy nè, bây giờ có hướng xử lý gì không. Thì ông đó đang nhắn tin WeChat với một ai đó, xong rồi chụp hình cái tình trạng cái bánh xe, chụp hình hộ chiếu, chụp hình thẻ hành lý, và chụp hình cái tách dài hành lý dán ở trên cái khi mà mình làm thủ tục á, thì chụp hình cái đó, chụp hình hết 3 cái, xong rồi nhắn một phút á trả lời lại với tôi là bây giờ cái hành lý này được bồi thường 200 tệ. 200 tệ là tương đương khoảng 700.000 đồng. Hôm qua hơi hoảng, cho nên là không phải hoảng nữa mà là hơi sốc thôi, cho nên là chưa có
bình tĩnh để mà nhìn nhận là đáng lẽ mình phải lấy một cái confirmation, cho nên là tôi không có giấy tờ gì hết và người nhân viên đó thu giữ lại hết tất cả những cái thẻ hành lý của tôi rồi, cho nên là tôi hồi tối tôi có gửi email tới cho hãng. Có may mắn là tôi có quay lại cái staff lấy cái thẻ hành lý rồi kiểm tra hành lý này kia, tôi quay lại hết và tôi gửi kèm cái video đó cho hãng. Tôi nói là bây giờ tôi cần confirm như thế này, thì tôi đang đợi hãng để gửi một cái confirm về. Và sau khi mình nhận được họ có hỏi là bạn có ngân hàng Trung Quốc không? Nói không, tôi không có, tôi chỉ có Alipay. Ok, vậy tôi sẽ gửi bạn 200 tệ vào Alipay. Họ quét mã Alipay xong họ gửi tiền xong, và họ khuyên là đừng mua vali ở trên tầng 3 có một cái tầng để bán vali nhưng mà trên đó rất mắc, đừng mua vali ở đó, hãy vào trung tâm thành phố để mua. Ok, khệ nại xách cái vali từ ở ngoài sân bay đi vô trung tâm là khoảng 30 km, rồi thêm một lai tàu nữa với một cái vali chỉ có 3 bánh xe. Đây mọi người đi xuống bên dưới và tìm thấy cái chữ từ trường Maglev này thì là đúng rồi nha. Xong rồi mình đi cửa vào và đây là cái cảnh tượng tôi khệ nệ cái vali với chỉ có 3 cái bánh xe đây nè. Cho nên là ngày hôm qua đi tàu để từ trường á, thật ra từ sân bay về khách sạn mình chỉ có một lai tàu thôi, đi lai tàu số 2 được, nhưng mà mình muốn trải nghiệm cái lai tàu điện từ trường. Đây là cơ hội duy nhất để mình trải nghiệm, tại vì khi về thì mình không còn về ở sân bay Phố Đông nữa mà mình đi về từ Bắc Kinh, cho nên là mình muốn trải nghiệm thử xem là cái tàu nhanh nhất thế giới này như thế nào. Và có một cái đoạn clip ngắn mình quay sơ cho mọi người xem. Đây là chỗ bán vé cho tàu điện từ trường nha mọi người, ở kế bên cái cửa vào luôn, và nhớ là phải giữ lại vé máy bay thì mới mua được vé đó nha. Kết thúc nhập cảnh và vất vả với chiếc hành lý, giờ cùng lên chuyến tàu điện từ trường siêu tốc đi vào trung tâm thành phố nha. Khách sạn mình ở ngay ở phố đi bộ Nam Kinh luôn nè. Sau khi nhận phòng xong thì mình dạo một vòng ở phố đi bộ Nam Kinh, cũng như là bữa tối đầu tiên ở Thượng Hải nha. Cũng không quên check-in bến Thượng Hải về đêm nữa. Ok mọi người, một hành trình dài từ ở ngoài sân bay về tới đây. Nãy giờ mệt quá, chưa quay review phòng luôn. Soạn đồ xong rồi, bây giờ chuẩn bị đi ăn rồi mới nhớ ra là chưa có room tour. Ok, bây giờ mình quay một cái room tour ngay cái khách sạn. Mình không ngờ là đặt ngay chỗ phố đi bộ đường Nam Kinh luôn đó mọi người. Vừa bước ra khỏi cái ga tàu điện Nam Kinh Đông, Nãn Chiên Tông, là đối diện luôn là cái khách sạn này. Là cái bước xuống khách sạn là ngay cái đường phố đi bộ luôn Nam Kinh luôn đó. Ok, bây giờ mình room tour cái nha. Thì bước vô là cái phòng cũng là cửa khóa từ. Đây là một cái ngăn tủ treo quần áo, máy lạnh auto máy lạnh auto, 2 nút dọn dẹp và riêng tư, cho rửa mặt, đánh răng được ha. Đó, bật quạt, tắt quạt rồi đó. Gương, toilet, phòng tắm đứng. Ok, cũng đơn giản thôi. Tên phòng và giá tiền mình để trên màn hình. Nói chung tại ngay Thượng Hải cho nên là sẽ không thể nào có giá rẻ được. Nếu mà muốn giá rẻ hơn thì phải đi xa một chút xíu. Mình để một cái tin nhắn của họ trên màn hình cho mọi người coi. Họ nói là vào đây la thật lớn cái chữ sao tu. Đó, cái tin nhắn đó đó. Họ dặn là vào đây hét lớn lên sao tu, mình hét gần chết luôn. Nó không bật điện là không. Xong rốt cuộc phát hiện là ở trên đầu nằm có công tắc luôn. Vậy chi mà hét nãy giờ, hét nửa tiếng đồng hồ nó không bật là không. Rồi thôi, bây giờ mình đi xuống đi ăn, đi dạo một vòng ở dưới ha. Hy vọng là cái camera này quay rõ. Ok, bắt đầu. Khúc này là ở ngay phía dưới chân khách sạn của mình nè mọi người. Bước ra một cái là tới phố đi bộ Nam Kinh liền ngay lập tức. Lúc nào cũng sầm uất về ban đêm như vậy hết trơn á. Đây mọi người ơi, phố đi bộ Nam Kinh, khách sạn của mình đây luôn. Và đối diện bên kia là cái ga tàu điện luôn, thấy không ta? Đấy, đối diện bên đó luôn, nhìn qua là ga tàu điện và ở ngay phố đi bộ Nam Kinh luôn. Bây giờ thì cứ đi thôi. Ở bên kia sẽ là
Bến Thượng Hải. Nhiệt độ ở ngoài đang là khoảng 24 độ, cũng bình thường, giống như buổi sáng ở Sài Gòn sáng nay à. Hồi nãy mình hỏi là bạn đó, cái bạn lễ tân khách sạn gần đây nên mua vali không, bạn nó nói là gần đây mắc lắm, mua online đi. Bạn đó chỉ cho cáp Mỹ Thuần, mình có cài rồi nhưng mà khó thao tác quá, tiếng Trung không hà. Có cửa hàng Apple đây nè, cho nên là chắc là mình sẽ tìm một cái cửa hàng nào đó quen thuộc để mua vali. Cái cửa hàng Apple ở ngay có đi bộ Nam Kinh nè. Đó đúng rồi, nguyên một dòng bên luôn. Hít thở bầu không khí Thượng Hải rồi. Ok, mình vào quán này. Đây, quán tên này nè mọi người. Dùng Alipay để quét cái mã ở đây. Mình chọn món ở trên Alipay luôn và sau đó tính tiền trên đây. Tổng cộng món của mình kêu 4 cái đó gọi là gì, dumpling, màn thầu, cá cảo và một cái coca, tổng cộng là 26,5 tệ, 98 ngàn. Mình lấy tỷ giá là 3.700 nha, khoảng 98.000 cho một bữa tối ngày hôm nay. 4 cục và nước sốt, chắc là nước sốt rưới vào đây luôn, không mà chấm đâu. 4 cục và là phương lon với luôn. Chắc một hộp phải kiếm gì đó thêm ăn như vậy không đủ rồi. Cái này là nhân thịt bằm, cái này là cũng một kiểu của tiểu Long Ba. Nó cũng có nước ở trong. Ở trong thì kiểu nó chua chua. Mấy cái này cũng là nhân thịt bằm, thịt gà bằm, có cái thịt heo bằm. Cái này kiểu giống như gà kho gừng nhưng mà thịt nó bằm ra ở trong kho gừng. Thế nhưng như ăn giống gà kho gừng, nhưng mà nó có một chút chua để cho giấm. Hồi nãy tưởng là 4 cục ăn không no, nhưng mà ăn tới cục thứ 3 thấy no rồi. Hồi nãy là 4 cục là phần đó 24 tệ. Nhưng mà mình thấy ở trong menu có một phần là cũng combo 4 cục cộng thêm một tô mì nữa, đang giảm giá là còn 21 tệ. Nhưng mà mình thấy phần đó nhiều quá, thấy tô mì ngán quá không dám ăn. Mà cũng may là không kêu á, chứ mà kêu á là ăn không hết á. Ăn 4 cục đó thôi là muốn no hứ hự rồi. Bây giờ no thì đi bộ ra ngoài bến Thượng Hải nha. Mình có 24 tiếng để lang thang một mình ở Thượng Hải. Mình phải đi nhiều nơi nhất có thể. Khi mà ngày mai bạn mình qua thì sẽ phải match cái lịch trình của mình với bạn bè mình đi cùng nhau cho phù hợp rồi. Cho nên là chỉ còn 24 tiếng ở Thượng Hải một mình tại đây. Mình sẽ tung tẩy hết mức có thể. Ok, bây giờ đi bộ ra ngoài bến Thượng Hải nha. Sang vạch cái đường. Ai mời đi qua đường. Ôi trời ơi, người không là người. Ôi trời ơi, tôi đi đường nào đây? Trời ơi. Người không là người. Để hiểu Starbucks.
Trời ơi, đẹp quá, đẹp quá. Bên đây thì có cửa hàng ăn vặt. Mình có thấy có một vài youtuber vô đây review rồi. Có nước mía kìa. Này, Peace Hotel, đối diện luôn là cái ăn vặt. Mọi người có thể search được ở trên Google Maps hoặc là Apple Maps, có cái Peace Hotel này nè, nó sẽ ra. Và nó nằm ở ngay cái đây, bến Thượng Hải luôn. Xúc động. Sắp được tới bến Thượng Hải rồi. Đó giờ là chỉ thấy trong phim hoặc là thấy trong video của mọi người review thôi, của những youtuber khác thôi. Hôm nay được tận mắt chứng kiến. Wow, wow, tháp Đông Phương Minh Châu. Wow, đẹp lắm. Mà lên hình không đẹp gì hết trơn, nhìn ở ngoài đẹp lắm. Trời ơi, mây kìa. Lúc nãy ngồi ở trên máy bay là đã thấy là mây sát luôn mặt đất rồi. Giờ nhìn ở đây, oh my god, trời ơi xúc động quá. Trời ơi, đang đợi, bây giờ đang đợi đi qua đường nha. Nhìn kia thấy không, người quá trời người. Mà mây giăng kính ở trên mấy tòa tháp luôn. Quá đẹp luôn. Ôi, đẹp quá. Buổi sáng đi thì chắc là sẽ đẹp theo kiểu khác. Người không là người. Đứng bên này từ Hoàng Phố, nhìn qua bên kia chính là khu phố Đông đó mọi người. Phố Đông có nghĩa là phía đông Hoàng Phố. Phố Đông được sông Hoàng Phố bao bọc ở phía tây và biển Đông của Trung Hoa ở phía đông. Gần đây thì giới trẻ trên các mạng xã hội đã rất là quen thuộc với những hình ảnh và âm thanh của khu Lục Gia Chủy, cũng thuộc phố Đông Thượng Hải luôn đó. Cửa hàng bóp mát siêu to khổng lồ. Hôm sau, mình cùng đi đến Dự Viên, chùa Phật Ngọc và chùa Tĩnh An, cùng khám phá tuyệt tác lâm viên tại Thượng Hải có gì đặc biệt và hai ngôi chùa cổ linh thiêng giữa thành phố sôi động này nha. Cũng không quên ghé qua thưởng thức món mì cua trứ danh ở đây nữa, cùng xem nó đã ngon đến mức nào mà đến tận bây giờ mình vẫn còn lưu luyến cái cửa tiệm bán món này nha. Đây là khung cảnh của phố đi bộ Nam Kinh sáng sớm. Không sớm lắm, 8:30 rồi. Nắng hoe ha, khác hẳn ngày hôm qua luôn. Bây giờ đi tìm chỗ ăn sáng thôi. Ok, outfit buổi sáng. Lấy lại được năng lượng rồi. Hồi nãy tôi xuống dưới Lễ Tân, nhờ bạn Lễ Tân đặt trên Mễ Thuân giùm. Ra tối hôm qua bạn đó, một bạn khác có chỉ đặt trên đó, nhưng mà mình phải dùng số điện thoại ở Trung Quốc thì mới đặt được, cho nên là mình không có thể đăng ký được, mình không thể đăng ký được cái tài khoản ở trên đó, cho nên là mình phải đi xuống nhờ bạn Lễ Tân đặt giùm. Và kết quả là đặt được một cái vali 148 tệ. Mình không biết chất lượng nó sao, hy vọng là nó ổn để đi hết chuyến đi này. Size 26 free ship và giao trong vòng 30 phút. Mình định là ngồi đó đợi, nhưng mà thôi mình đi ăn rồi sau đó thì đi qua bên chỗ Dự Viên. Dự Viên cách chỗ mình ở là khoảng 1 trạm tàu thôi, mọi người có thể xem ở trên Metroman ha. Cách đi tới đó thì là cứ đi xuống dưới like số mấy quên rồi, số màu tím á, mình để trên màn hình nè, đó là chỉ có cách 1 trạm tàu thôi. Bây giờ mình sẽ đi tới chỗ ăn.
Để xem sáng nay là ăn cái gì. Tôi đi nãy giờ được sắp từ một vòng tròn rồi mình cũng chưa biết là nên ăn cái gì. Đây có chợ trái cây không? Ồ, ở đây người local rất đông. Đây là món của mình ra tới. Hai cái hồi nãy như là 25 tệ. Cái này 20 tệ và cái này 5 tệ. Cái này hình như là bò bằm hay sao đó, mì bò bằm. Ok, để mình ăn thử nha. Cái quán này là mình biết đại đó chứ mình không biết phải ngon không, nhưng mà thấy shipper cũng kinh nghiệm đi là cứ thấy quán nào shipper đông thì cứ làm. Cái này là mì này, mì kéo máy chứ không phải kéo phay. Cái quán mì kéo phay ở bên kia. Cái này kiểu như là sao đây, việc chiên lên á, giống như cúp lớp mà mình chiên ở nhà á, thì chiên lên xong rồi mới đi vào mì. Ăn uống no say rồi, bây giờ cùng mình đi ra dạo ở phố cổ Dự Viên nha. Ở bên đây là ở kế bên của miếu Thành Hoàng luôn nè. Để đến được miếu Thành Hoàng thì chắc chắn là bạn sẽ đi xuyên qua chỗ này. Và kế bên đó nữa lại là Dự Viên, cũng rất là nổi tiếng. Rồi bây giờ mình đi dạo một vòng ở đây xem có cái gì đặc biệt ở đây nha. Rất là nhiều người tới đây và chụp hình, bởi vì có cùng lúc 3 địa điểm nổi tiếng nằm sát bên nhau. Miếu Thành Hoàng Thượng Hải là nơi thờ cúng 3 nhân vật trong lịch sử Trung Hoa, được tôn là Thành Hoàng của Thượng Hải. Tên gọi Thành Hoàng Miếu cũng được dùng để chỉ cho khu vực thương mại sầm uất cả ban ngày và ban đêm ở xung quanh ngôi miếu này nè. Miếu Thành Hoàng Thượng Hải thờ cúng 3 vị Thành Hoàng, bao gồm là Ất Quang khoảng năm 68 trước công nguyên, là một vị đại thần phụ chính thời nhà Hán. Ông được xem như là vị Thành Hoàng đầu tiên của Thượng Hải từ thời nhà Nguyên. Người thứ hai là Tần Vũ Bá, sinh năm 1295, mất năm 1373, là một vị quan triều đình dưới thời Chu Nguyên Chương. Sau khi qua đời, ông được Chu Nguyên Chương phong làm Thành Hoàng của Thượng Hải. Và người cuối cùng là Trần Hóa Thành, sinh năm 1776, mất năm 1842, là một vị tướng thời nhà Thanh, có công bảo vệ Thượng Hải trong cuộc chiến Nha Phiến lần thứ nhất. Ông tử trận khi chiến đấu với đế quốc Anh. Miếu Thành Hoàng Thượng Hải ban đầu là miếu thờ thần núi Kim Sơn và trở thành miếu thờ Hoàng Thành vào năm 1403 dưới thời Minh Thành Tổ. Ngôi miếu trở nên nổi tiếng trong thời nhà Thanh với vai trò là nơi dân cư cả trong khu vực phố cổ lẫn từ những nơi khác cầu Tài Lộc và Bình An. Ngôi miếu đạt quy mô lớn nhất dưới thời của Hoàng đế Đạo Quang. Điều này cũng dẫn đến sự hình thành của một khu vực giao thương buôn bán trong khu vực xung quanh ngôi miếu cho đến ngày hôm nay. Về sau, nơi đây cũng đã sử dụng qua rất nhiều những thay đổi và tu sửa. Năm 1403, miếu trở thành nơi thờ Hoàng Thành và là nơi để người dân khắp nơi đến cầu Tài Lộc và Bình An. Năm 1951, miếu được bàn giao lại cho Hiệp hội Đạo giáo Thượng Hải và trở thành trung tâm đạo giáo. Năm 1994, miếu trở thành khu vực chỉ dành cho khách đi bộ tham quan. Năm 2006, sau một năm đóng cửa để trùng tu, miếu bắt đầu mở cửa đón du khách đến tham quan trở lại. Vào trong miếu Thành Hoàng giá là 10 tệ nha. Mình lấy Alipay mình quét trực tiếp luôn. Mình xung quanh đang xây dựng cái gì đó cho nên lô cốt hơi nhiều. Khi đến khu phố miếu Thành Hoàng, bạn sẽ được đắm mình trong khung cảnh yên bình và đầy nét duyên dáng nơi đây. Những con đường lát gạch dẫn lối vào các khu điện thờ với kiến trúc Trung Hoa cổ kính và những hàng cột gỗ lớn chạm khắc tỉ mỉ, tất cả tạo nên những góc nhìn
góc chụp hoặc là đẹp mà chắc chắn bạn sẽ không muốn bỏ lỡ. Dù bây giờ miếu Thành Hoàng đã được quy hoạch lại và không còn khu thờ chính, nhưng nơi đây vẫn thu hút nhiều du khách ghé đến để chiêm bái và cầu mong bình an tài lộc. Sau khi tham quan ở các sảnh chính, bạn có thể dạo quanh miếu để thư giãn, ngắm cảnh và tận hưởng không khí yên bình nơi đây. Khi ghé thăm phố cổ miếu Thành Hoàng, bạn còn có cơ hội thưởng thức những món ăn địa phương nổi tiếng như là đậu hũ thối nè, thịt dê nướng, há cảo, hạt dẻ, chân vịt hấp xì dầu. Đây thực sự là thiên đường ẩm thực với vô số hàng quán hấp dẫn đang chờ đón bạn. Tòa nhà chính của miếu Thành Hoàng Thượng Hải được xây theo kiểu phương Nam với tường đỏ và gạch bùn. Điện Hỏa Quang, thờ thần Hỏa Quang, chính là vị thần chính của ngôi miếu, cùng 12 bức tượng thuộc hạ của Hoắc Quan và các tượng quan văn võ. Các quan có nhiệm vụ ghi chép việc thiện ác của con người, quản lý linh hồn và đưa họ về thiên đường hoặc địa ngục. Miếu Thành Hoàng có ảnh hưởng lớn đến người dân Thượng Hải và lễ hội của đền cũng là lễ hội chung của cả thành phố. Vào ngày lễ San Xuân, tức là Tam Huân, ngày mà mọi người tin là Thành Hoàng sẽ kiểm tra nhân chúng, mọi người thường đến miếu thắp hương, trong khi các cửa hàng xung quanh miếu trang trí bằng đèn lồng đỏ để mừng ngày lễ. Ngoài cầu nguyện, du khách còn có thể xem các buổi biểu diễn dân gian, chọi gà thư pháp và biểu diễn nhào lộn vô cùng thú vị. Lúc này là mình vừa đi ra khỏi cổng sau của miếu Thành Hoàng thì nối liền với khu phố của đi bộ của miếu Thành Hoàng luôn nè mọi người. Khu phố này lúc nào cũng sầm uất, cả ban ngày lẫn ban đêm. Và nếu như bạn đi vào ban đêm á, những cái ngôi nhà cổ này nó sẽ lên đèn và rất là đẹp. Mình thì chỉ có dịp đi vào buổi sáng ngày hôm nay thôi, bởi vì các ngày hôm sau thì mình sẽ có lịch để đi đến những nơi khác nữa. Thôi thì mọi người cùng dạo bộ và ngắm tạm cái khu phố buổi sáng cùng với mình nha. Để đi được đến đây thì cũng rất là dễ luôn. Bạn đi tàu điện ngầm là số 10 hoặc là số 2, dừng tại trạm Du Duyện, tức là Dự Viên, ra cửa số 1 hoặc số 3, rồi nhìn trên bản đồ của Apple Maps nè, hoặc là Maps.me, hoặc là Baidu để đi bộ tiếp 5 phút đến đây nha. Những ngày khi mà lên plane còn ở Việt Nam đó, mình hơi lo lắng về việc là không biết tới đây rồi mình xem bản đồ có được hay không. Nhưng mà khi tới đây rồi thì cái việc dùng Apple Maps ở trên iPhone xem đường đi bộ hay là xem xe bus cực kỳ chính xác và tiện lợi luôn. Còn bạn mà muốn chi tiết hơn nữa thì có thể dùng Baidu Maps nha. Tâm lý ban đầu là mình thấy tiếng Trung hơi nhiều, trên bản đồ cũng hơi sợ là khó dùng, nhưng tới nơi rồi dùng khoảng 1-2 lần là quen à. Nhiều lúc là không cần biết chữ nó là gì luôn thì mình cứ bấm là sẽ vô được thôi. Hoặc là bạn có thể xem ở trên bản đồ của Apple Maps để xem các tuyến xe bus đi tới đây cũng được luôn nha. Khi lên xe bus thì mình dùng mã QR của Alipay để thanh toán. Nhưng trước khi lên xe, nhớ mở Alipay và kích hoạt tính năng giao thông một xe bus và tàu điện ngầm ở Thượng Hải lên nha. Một cách khác nữa là bạn có thể đi bằng taxi hoặc là bút xe công nghệ TT được tích hợp sẵn ở trên Alipay luôn đó. Bạn có thể bút xe và tiền sẽ trừ trực tiếp trên Alipay, rất tiện lợi. Dự Viên là một khu vườn Trung Hoa rộng lớn, đẹp như chốn bồng lai tiên cảnh. Nằm ngay cạnh miếu Thành Hoàng, thuộc phố cổ Thượng Hải, Trung Quốc. Dự Viên còn được coi là trung tâm của khu phố này. Khu vườn rộng khoảng 20.000 m² và có tới 400 điểm tham quan thú vị, thu hút rất nhiều du khách ghé thăm. Dự Viên được một vị quan, nhà Minh, tên là Phan Doãn Đoan, xây dựng vào năm 1559 để làm nơi an dưỡng tuổi già cho cha mình, và trở thành khu vườn lớn nổi tiếng nhất ở Thượng Hải thời bấy giờ. Sau khi Phan Doãn Đoan qua đời, vườn được cháu rể Trương Triệu Lâm thừa kế và nhiều lần đổi chủ. Từ năm 1760 đến năm 1780, các nhà buôn đã trùng tu khu vườn và mở cửa phần phía Tây cho khách tham quan. Trong chiến tranh Nha Phiến năm 1842 và cuộc nổi loạn Thái Bình Thiên Quốc, Dự Viên bị phá hủy nhiều lần. Năm 1942, khu vườn tiếp tục chịu thiệt hại trong chiến tranh Trung Nhật. Đến năm 1956, chính quyền Thượng Hải phục dựng lại khu vườn, mở cửa vào năm 1961 và được công nhận là di tích lịch sử cấp quốc gia vào năm 1982.
Ok, bây giờ mình đã đến nơi rồi. Bây giờ mình sẽ vào trong mua vé trực tiếp luôn nha. Ở Dự Viên thì mình hoàn toàn không mua vé trước ở Việt Nam, mà mình tới tận nơi và mua vé tại chỗ luôn. Đây, vừa bước vào thì cái chỗ bán vé nó nằm ở bên tay phải luôn nè các bạn. Mình bước vào và sẽ mua vé trực tiếp tại đây. Giá vé cho người lớn là 40 tệ và học sinh sinh viên sẽ là 20 tệ. Ok, 40 tệ cho một vé. Tôi dùng Alipay, ở đây có chấp nhận visa luôn. Xin chinh. Ở đây rộng quá, chắc là sẽ đi chỗ nào cũng đông hết. Ngày nay, Dự Viên có diện tích 2 hecta và được chia thành 6 khu vực. Tam Tệ Đường, bao gồm Đại Giả Sơn, một hòn non bộ cao 12 m, Vạn Hoa Lâu, Điểm Xuân Đường, được xây dựng vào năm 1820, Hội Cảnh Lâu, Ngọc Hoa Đường và Nội Viên. Bây giờ thì mời mọi người cùng dạo bước trên một góc của Dự Viên cùng mình nha, để xem ở đây không gian như thế nào. Người ta sẽ ngồi ở trên mấy cái ghế trên đó để xem hát. Ở trên đây là cái sân khấu. Không lên lầu được. Ở đây là để xem hát. Xem hát ngày xưa. Trên đó là cái sân khấu nè. Xong rồi khách quan sẽ ngồi hai bên, ngồi trên ghế hai bên. Xong rồi ca sĩ trên đó mở concert ha. Ở dưới bàn ở dưới đây là ghế hạng standing, trên kia là trên kia là hạng VIP. Đó, có mái che. Đây ca sĩ đứng ở đó, sân khấu đây ha. Thì ghế VIP ở đây, ghế thường ở dưới đây. Nhưng mà ghế siêu VIP là ở trên này. Phòng riêng tư luôn, một mình một phòng, bao phòng trên đó là nhìn trực diện ra ca sĩ. Nó thường là nhân vật chính là thường hay ngồi trên đó đó, ở trong mấy cái phim coi là nhìn trực diện ra luôn. Ghê chưa. Ngày xưa là người ta đã mở concert ngay tại Thượng Hải đây luôn rồi đó. Ok, rời Dự Viên thì bây giờ mình sẽ đi ra ngoài và di chuyển đến địa điểm tiếp theo nha. Ngay cửa ra của Dự Viên cũng chính là cửa ra của Miếu Thành Hoàng luôn nè. Cái con đường phố cổ sầm uất cả ban ngày lẫn ban đêm. Mình có ghé mua thử một ly trà sữa ở đây uống xem như thế nào. Mình mua một ly trà chanh và đợi cũng khá là nhanh, uống để giải nhiệt
và có thêm năng lượng cho một hành trình dài nguyên ngày hôm nay. Đây, mình đang đi theo Google Apple Maps nha. Apple Maps và sẽ thử trải nghiệm xe bus ở Thượng Hải coi sao. Thanh toán hoàn toàn bằng Alipay luôn. Ở đây chỉ là đi xe bus số 64. 2 phút nữa sẽ tới cái trạm ở bên kia. Đường phố ở Thượng Hải nhìn chung là sạch sẽ và thoáng đãng lắm. Cây cối thì nhiều nên mình thích đi bộ và đi xe bus ở đây thường xuyên luôn. Vì xe bus quá tiện lợi và không phải mất công di chuyển xuống ga tàu điện. Dĩ nhiên là với những chặng mà dài và cần tiết kiệm thời gian thì mình vẫn sẽ chọn tàu điện ngầm nha. Bây giờ ngồi trên xe bus khoảng 30 phút thì mới tới nơi nè. Đây vừa mới xuống trạm xe bus từ bên đó, xong rồi mình lại xem Apple Maps, đi từ đây đi bộ qua chắc khoảng 50 phút gì thôi. Để mình giới thiệu một chút về chùa Phật Ngọc nằm ở ngay giữa trung tâm thành phố Thượng Hải này nha. Giữa lòng Thượng Hải nhộn nhịp và sầm uất có một ngôi chùa cổ kính linh thiêng, thu hút hàng nghìn du khách mỗi năm đến chiêm bái và tìm về với Phật Pháp. Đó là chùa Phật Ngọc, một trong những điểm đến nổi tiếng của thành phố Thượng Hải. Chùa Phật Ngọc hay còn được gọi là Ngọc Phật Tự là điểm đến tâm linh nổi tiếng tại Thượng Hải. Thầy Hu Chen đã mang 5 tượng Phật Ngọc từ Myanmar về Trung Quốc. Trong đó 2 tượng được đặt tại ngôi chùa này, chính là khu vực ở sân phía nam của chùa hiện nay. Dù trải qua nhiều biến động lịch sử, chùa Phật Ngọc và các di tích văn hóa quý giá vẫn được bảo tồn nguyên vẹn. Chùa Phật Ngọc Thượng Hải mang vẻ đẹp cổ kính, trầm mặc, hòa trong không gian thanh tịnh và yên bình. Khi đặt chân đến Thượng Hải, nếu muốn rời xa nhịp sống hối hả của thành thị, hãy ghé ngôi chùa này để cảm xúc lắng động và lắng nghe nhịp đập của lịch sử Phật giáo giữa lòng Trung Hoa. Vào năm 1882, Đại sư Hu Chen trong hành trình qua Ấn Độ và Miến Điện đã mang 2 pho tượng Phật về Trung Quốc. Khi đi ngang qua Thượng Hải, ông để lại một tượng Phật ngồi và một tượng Phật nằm và xây dựng chùa Phật Ngọc tại thị trấn Chan Quang để thờ phụng. Năm 1918, chùa từng bị phá hủy trong chiến tranh nhưng được phục dựng để phục vụ nhu cầu tín ngưỡng Phật giáo. Đến tháng 10 năm 1976, chùa chính thức mở cửa trở lại, trở thành nơi sinh hoạt Phật giáo và tu hành cho nhiều tăng lữ. Ngày nay, chùa Phật Ngọc Thượng Hải là nơi diễn ra nhiều lễ hội và sự kiện Phật giáo quan trọng trong năm. Ok, giờ mình dắt một vòng đi tham quan ở đây nha. Trong này thì vào miễn phí, không có mua vé. Nãy giờ mình vẫn chưa tham quan hết. Chùa này rất lớn. Wow. Các bạn này đang viết chữ hóa, viết thư pháp. Đây là tượng Phổ Hiền Bồ Tát, viết thư pháp ở bên dưới tượng Phổ Hiền Bồ Tát. Thích quá. Mình may mắn được ghé thăm chùa vào một chiều thứ Sáu không quá đông đúc, vừa đủ để tham quan chụp ảnh và quay lại những trải nghiệm để chia sẻ cùng mọi người.
Đây là khu hóa vàng, đốt vàng mã đồ. Chú ơi, nhà mình ra đây tham quan nhé. Bên tay trái đây là cái phần nước vàng. Mình dùng app Baidu để xem đường nha. Nói chung là ở ngoài lúc mà ở nhà xem thì thấy hơi rối, nhưng mà qua đây thì nói chung thấy cũng dễ lắm. Bật chế độ sinh tồn lên là tự nhiên là biết xài liền à. Mình đi qua chỗ mì cua Long ăn thử, chắc ăn không hết nhưng mà ăn thử cho biết. Hồi nãy đi vô trong dự viên á, cái đường mà lót đá thì mọi người biết rồi đúng không? Mình thắc mắc là sao cái đá nó lại quá sạch. Trời ơi, ở đó có cả nhân viên để chuyên cầm cây lau nhà để lau từng viên đá để mình đi đó mọi người. Trời ơi. Ok, mình ghé vào đây. Chắc ăn thử chiếc cơ rỉnh. Mình may mắn tìm được quán này hoàn toàn thông qua gợi ý từ bản đồ Baidu luôn. Mình tìm chữ cua Long bằng tiếng Trung và Baidu gợi ý mình quán này đầu tiên nhất. Thế là mình quyết định tới đây luôn. Ok, vào đây là tiếp tục dùng Alipay để quét chọn menu nữa nè mọi người. Trên Alipay có chức năng dịch luôn nha, cho nên là mình có thể xem menu thông qua tiếng Anh, vượt qua được tiếng Anh luôn. Mình gọi là phần mì cua vàng một chai nước suối giá 101 tệ, khoảng 350, 360. Có chuyện kể rằng hàng năm cứ khi mùa thu đến vào khoảng tháng 9 tháng 10, khi mà cua Long đặc biệt ngon và nhiều trứng, vua Càn Long lại vi hành từ kinh đô tới hồ Dương Trừng chỉ để thưởng thức một cặp cua Long cùng những chén trà Long Tỉnh ngọt ngào. Cua Long thật sự là một món quà mà thiên nhiên biển cả đã ưu ái ban tặng cho Thượng Hải. Cua Long là một đặc sản biển nổi tiếng ở vùng đất này, khiến ai cũng muốn thử một lần. Người dân ở đây còn tổ chức lễ hội cua Long để thể hiện tình yêu với món ngon này. Tuy nhỏ bé, nhưng cua Long lại để lại ấn tượng khó quên trong lòng thực khách và đã làm say lòng biết bao người. Đây, món đã ra rồi. Hồi nãy bạn nói hình như nước giấm hay nước mắm rồi đó, bạn nói còn cua trộn lên xong rồi từ cua trộn vào mì. Bây giờ mì đã được trộn đều rồi ha. Ở đây thì còn thấy nho, chắc là tráng miệng và cái gì đó nữa, canh nè. Rồi bây giờ mình ăn thử nha. Nói chung phần này chắc ăn hết rồi, nó ít hơn mình nghĩ. Ngon. Nước canh thì nhạt, nhưng mà cái này mì nó kiểu nó mặn mặn và mùi cua rất là đậm đà luôn. Mình nghĩ họ dùng rất là nhiều cua ở trong cái sốt, cả cái nước cua và cả thịt cua nữa. Mọi thứ rất là đậm đà. Mì này chắc là mì cá máy rồi. Đúng rồi, tại sợi mới đều như vậy. Nhưng mà cái nước sốt rất là ngon nha. May quá đồ ăn từ ăn vừa miệng mà. Món ăn ngon á. Đáng tiền là 100 tệ. 360, 370 tiền Việt. Bằng một bữa buffet ở Việt Nam đúng không? Nhưng mà cũng hơi là ngon á. Rất là vừa miệng nha. Mình nghĩ là cái món này sẽ hợp vị với đa số người Việt ở đây. Chắc chắn luôn, món này nó đậm đà vừa phải, nó có vị ngọt ngọt từ cái mùi cua, và cái mùi cua nó dậy lên rất là nhiều luôn. Không biết cái nước nãy nước gì, nước giấm hay nước gì, nhưng mà không thấy vị chua ở trong này. Này là sạch bát cái tô luôn rồi. Mì rất ngon nha mọi người ơi. Mình để tên quán, chắc mình sẽ để tên quán này là tiếng Trung, cho nên là mình sẽ nói lại cái tên quán cũng như là để ở dưới phần mô tả cho mọi người xem nếu như muốn ghé qua đây ăn ha. Nó ở kế bên chùa Tịnh An đó mọi người.
đi xe bus hoặc là đi tàu điện tới đều được hết, hoặc là mọi người bắt TT tới cũng được. Ok, bây giờ mình kết thúc bữa ăn, đi qua chùa Tịnh An để cho kịp giờ. Thượng Hải cũng có tram nè, nhưng mà tram này chạy xe bus. Ok, bây giờ thì mình đang từ trên đường từ quán mì cua Long để mình đi bộ dần qua bên chùa Tịnh An nha mọi người. Cách khoảng cỡ chừng 200-300 mét gì thôi. Cái món mì cua hồi nãy quá ngon. Không, nếu như mà không tìm được một quán mì cua nào ngon hơn thì chắc mình sẽ quay lại quán này vào ngày cuối trước khi mà đi qua Thu Châu. Ở đường phố Thượng Hải sạch sẽ, nhưng mà xe máy vẫn leo lề như bình thường nha. Đó, kìa, mới nói luôn. Mấy cái cây này là cây ngô đồng á mọi người, bây giờ mình mới biết không? Là Phượng Hoàng đậu cây ngô đồng là cây này đó thôi. Đây, chùa Tịnh An. Wow, đẹp quá. Trời ơi, chắc không có thời gian đi hết được luôn á. Siêu to. Trời ơi, sao mà hoành tráng dữ vậy? Chùa Tịnh An là một trong những ngôi chùa nổi tiếng nhất ở Thượng Hải, tọa lạc tại đường Tây Nam Kinh, khu vực trung tâm của Thượng Hải. Năm 1983, chùa được đưa vào danh sách bảo tồn quốc gia. Chùa đã có lịch sử hơn 780 năm. Lá số 2, lá số 7, lá 14. Đi tới chùa Tịnh An luôn nè. Alipay. Giá vào là 50 tệ một người. Và mình sẽ có một lối đi riêng dành cho người nước ngoài. Hình như người Trung Quốc là sẽ không tốn tiền, nhưng mà người nước ngoài là tốn 50 tệ, là khoảng 160, 170 gì đó. Siêu to, siêu rộng luôn. Ngôi chùa này đã có lịch sử hơn 780 năm. Chùa Tịnh An ban đầu được xây dựng vào thời Tam Quốc, tức là năm 220 đến 280, với tên chùa là Hổ Độ Sùng Nguyên, nằm bên bờ sông Vũ Tùng. Đến thời Nam Tống, chùa chuyển đến vị trí hiện tại và trở thành một điểm đến đông đúc, nhộn nhịp. Năm 1908, tuyến tàu điện ngầm đầu tiên tại Thượng Hải xuất phát từ đây. Và đến năm 1945, chùa được đổi tên thành chùa Tịnh An như hiện tại. Đáng tiếc là chùa đã bị hỏa hoạn vào năm 1972, nhưng được phục dựng lại từ năm 1984 và chính thức mở cửa đón khách từ năm 1990. Người ta đang ném tiền vào trên cái tháp, cái chuông, cái tỉnh. Nhưng mà không có đồng xu nào ở trong người hết trơn. Ôi trời trời. Là như cầu nguyện cái gì đó xong rồi ném vào bên trong thì lời nguyện cầu sẽ thành sự thật. Làm sao ném tới? Không thể ném tới. Trời ơi, bao nhiêu là tiền rớt ra. Quầy bán, bên này có cái quầy bán gây quỷ. 而这个花萝卜呢，我老婆很不给力的，她要自己要去吃喝酒要玩的。nó thủ nghĩa thì mày cái này, nó thủ nghĩa. Chùa Tịnh An có sân chính bao quanh bởi hai khu phụ là chánh điện và sảnh vào. Bên trong có 3 sảnh chính: Đại Hùng Bảo Điện, sảnh Thiên Vương và sảnh Tam Thánh. Tại sảnh Đại Hùng Bảo Điện có tượng Phật Thích Ca Mâu Ni
bằng ngọc bích lớn nhất Trung Quốc, cao 3,78 m, rộng 2,6 m và nặng đến 11.000 kg. Khi đưa vào chùa thì đã có một bức tường còn phải phá bỏ để đặt tượng vào đúng vị trí. Với nét mặt hiền từ, an nhiên, tượng Phật tỏ ra vẻ uy nghiêm và bình an. Trong chùa còn trưng bày một bảo vật quan trọng, đó chính là chiếc chuông đồng được đúc từ thời nhà Minh, tức là khoảng năm 1368 đến năm 1644. Đây là cái hành lang ở kế bên chánh điện. Chắc là mình chỉ tham quan chánh điện và mấy cái điện bên dưới thôi, chứ cái tháp, bản tháp lớn đằng sau thì không có được vô. Các thầy thì đang làm lễ cúng ở trên rồi. Đi vòng qua kia được. Ok, mình sẽ đi vòng qua kia. Wow, cái trống được làm từ da bò, dày 3,3 m. Wow, đâu? Wow, ôi lên camera thấy không ta? Đó, có cái trống bên trong. Wow, ô, nắng đang chiếu qua đẹp quá. Nắng đang chiếu qua rất đẹp. Nguyên một cái ghế bằng đá mọi người. Đá hay đồng? Đá. Đá vôi hả? Đá vôi đúng không? Đối diện chùa Tĩnh An là cái quảng trường kìa mọi người. Cái quảng trường rất đẹp. Bây giờ là 3:40. Chắc mình sẽ tranh thủ đi qua bên bảo tàng nghệ thuật, chứ mình không đi qua bên đó dạo nữa. Trời ơi, cuối cùng tôi cũng biết được mấy người mà bu bu theo tôi ở trước cổng chùa là cái gì rồi. Tôi mới được nghe chữ trừ. 2 chữ. Xem tay không? Là họ xem chỉ tay đó mọi người. Họ xem bói. Trời ơi, hèn chi bám dữ quá. Bám từ ở bên kia bám tới đây. Từ chùa Tĩnh An bước ra thì cũng gần chiều rồi. Mình tranh thủ đi một mạch bằng tàu điện ngầm đi đến bảo tàng mỹ thuật Thượng Hải luôn. Cùng đi dạo một vòng với mình ở đây xem có gì đặc biệt ngoài kiến trúc hoành tráng bên ngoài nha. Mình cũng sẽ hướng dẫn mọi người cách để đi tàu điện từ ga Tĩnh An cho tới bảo tàng mỹ thuật Thượng Hải nè. Đây mọi người, ở đây không có bản đồ, mình mở cái app Metroman lên ha. Mình đang ở trạm Xin An là chùa Tĩnh An đó. Mình sẽ đi về hướng West Nãn Trinh, tức là Nãn Sinh Si, Nãn trên Tây. Nó đi qua đây tới cái trạm People Square là quảng trường nhân dân. Xuống đây đổi qua Lai số 8 là Lai Xanh Dương này nè. Từ Lai Xanh Dương đi xuống tới trạm China Art Museum là bảo tàng nghệ thuật Trung Quốc. Đó, tới đây. Mọi người nên cài cái app Metroman nha, để mà mình xem lai tàu cũng rất là dễ. Đây mọi người, bây giờ 16:20 và đã đến được tới trạm China Art Museum Trung Hoa Mỹ Xuân. Bây giờ mình đi ra cửa số 3. Đây là lối ra cửa số 3 nè mọi người. Làm đúng cái concept cái bảo tàng luôn. Wow. Rồi bước ra là tới luôn. Đây nè. Bảo tàng nghệ thuật Trung Quốc tại Thượng Hải, trước đây là Bảo tàng nghệ thuật Thượng Hải, được thành lập từ năm 1956. Sau đã chuyển đến tòa nhà Vương Miện Phương Đông, là một công trình biểu tượng của triển lãm quốc tế năm 2010. Với chiều cao 63 m, tòa nhà có kiến trúc cổ truyền thống Trung Hoa với các khung gỗ đấu củng xếp chồng độc đáo. Cực kỳ hoành tráng luôn. Mình mới dựng cái chai bóp xuống nhẹ xuống thôi, cái chai bóp rất mini nha, nhưng người ta không cho, người ta bắt lấy lên. Có một cái cầu thang máy thang cuốn chạy từ đây lên nè, dã man quá.
Ở trong đây không có bán vé nha mọi người. Mình vô cửa kiểm soát rồi đi thẳng vô thôi. Cái đường nãy mình đi á là trạm tàu nó nằm đâu bên đây nè. Đi bộ dài qua đó, đi vô cổng. Một đoạn hơi xa, chắc 600-700 mét gì đó. Tại đây rộng quá mà. Kìa ở trên kia nó lại có hang cuốn nữa kìa. Quá rộng luôn. Tranh này là vẽ trên canvas. Canvas sơn dầu. Tất cả các tranh ở này đều vẽ trên canvas hết. Sơn dầu nha. Hoàn toàn là sơn dầu luôn. Mỗi tranh một phong cách. Cái này là vẽ trên giấy nè. Và có màu nhũ. Không biết lên hình có thấy được không? Có những cái vân này là vân màu nhũ nè. Chất liệu giấy nha. Nhưng mà được lồng màu kính rồi. Tòa nhà này ngày mai mình sẽ đi. Bảo tàng nghệ thuật Trung Quốc tại Thượng Hải khai trương vào ngày 1 tháng 10 năm 2012, đúng vào dịp Quốc khánh Trung Quốc. Trước đó, Bảo tàng nghệ thuật Thượng Hải cũ nằm ở tòa nhà câu lạc bộ đua ngựa Thượng Hải, mở cửa đến ngày 31 tháng 12 năm 2012 và đã đón hơn 12.000 khách trong 2 ngày cuối cùng. Bảo tàng mới rộng 64.000 m², lớn gấp 10 lần so với bảo tàng cũ. Công trình này bắt đầu xây dựng vào năm 2007 và hoàn thành vào đầu năm 2010 với chi phí ước tính khoảng 220 triệu đô la Mỹ. Bảo tàng hiện trưng bày những tác phẩm về lịch sử và văn hóa Thượng Hải, bao gồm các chủ đề như con người, sự kiện lịch sử, phong tục dân gian và kiến trúc, được thực hiện trong 3 năm, từ năm 2010 đến năm 2013. Nếu như bạn có dịp ghé qua Thượng Hải, hãy thử một lần đi đến đây để cùng rung động, hòa vào nhịp đập của các nghệ sĩ nghệ thuật tại bảo tàng này nhé. Ở mặt sàn rất là đặc biệt nha. Được sơn phẳng hết. Mặc dù thấy được những cái tấm lót ở bên dưới, những cái vân luôn, nhưng mà sơn phẳng hết một mặt, một mảng luôn. Nhìn từ xa là không biết là lót cái gì dưới luôn á. Thời gian tham quan khoảng 30 phút. Ok, bây giờ mình đi xuống, đi lại trở lại ga tàu điện về chỗ gần bến Thượng Hải ngắm hoàng hôn, hy vọng là kịp hoàng hôn. Dưới này là photography, là những cái bức ảnh, nhiếp ảnh thôi. Ở đây toàn bộ những cái mô tả đều là chữ tiếng Trung hết, cho nên là muốn xem, muốn hiểu thì phải dịch, lấy điện thoại ra dịch. Ôi, ở đây là những tranh vẽ tay và hoạt hình. Hoạt hình này của hãng phim Thượng Hải luôn nè, từ năm 1984 nha, phát hành năm 1984. Ê, bộ này quen quá. Chị em anh hùng Campo 1965. Đi một hồi thế nào cũng gặp Hồ Lô Biến cho coi nè. Bộ phim này là 1980. Này là thời Tần 1981. Đây, có xem bộ này rồi. 1961, 1964. Tề Thiên Đại Thánh. Chỉ có 2 tập thôi, hình như là Đại Náo Thiên Cung. Sau đó thì có làm lại một bản mới nữa dựa trên cái tạo hình này. 1979. Thám Tử Mèo Đen 1984. Có xem bộ này luôn rồi. Rồi Hồ Lô Biến của tôi đâu? Hình như là chỉ những bộ phim sản xuất ở Thượng Hải thôi. Đúng rồi, Shanghai Animation Film Studio. Đúng rồi, chỉ những bộ phim sản xuất bởi studio phim hoạt hình Thượng Hải. Bên kia có cái gì nữa kìa? Mình nên quay về không nhỉ? Thôi đi xuống dưới coi còn gì nữa không ha. Trời ơi, phòng này là những bức tranh về sơn thủy. Ở trong này không ai hết, thấy ghê quá. Mọi người, chữ truyện, viết bằng chữ truyện nha. Xong rồi bên đây là chữ Hán, vẽ bằng mực nước đen. Cái này cũng là
Mực nước đen. Ôi, vô cái bảo tàng này xong là hết ngày luôn á. Rất rộng và rất nhiều phòng trưng bày. Vậy là kết thúc tham quan. Vẫn chưa tham quan hết được chỗ này luôn. 17 giờ 10. Và mình thấy là người ta vẫn còn tham quan ở trong á, tức là chưa đóng cửa nhưng mà cái lối vào chặn rồi, tức là không cho vào. Thì mọi người có thể vào được cái chỗ này vào cái khung giờ nãy của mình. Tham quan tới bây giờ ra là cũng hợp lý. Ok, bây giờ mình về ga tàu để đi trở về chỗ nghỉ. Tối đó mình lại ghé qua khu Tân Thiên Địa, nhưng có vẻ như nơi này lại không hợp vai với mình lắm, nên mình quay lại phố đi bộ Nam Kinh kiếm gì đó bỏ bụng cái nè, rồi sau đó lại ra đi dạo ở cầu Ngoại Bách Độ, quay bãi đu trước khi thành phố xuống đèn. Tới khu Tân Thiên Địa rồi, vào coi có gì nha. Tân Thiên Địa nằm ở khu trung tâm của quận Hoàng Phố, Thượng Hải, với diện tích khoảng 25.000 m². Đây là khu phố đi bộ sôi động, nơi hội tụ các dịch vụ ăn uống, mua sắm, thương mại cao cấp. Kiến trúc tại đây là sự kết hợp hòa quyện giữa nét truyền thống phương Đông và phong cách hiện đại của phương Tây, mang đến một không gian đặc trưng, đầy màu sắc, lịch sử và văn hóa. Tân Thiên Địa mang nét đặc trưng của Thượng Hải với kiến trúc độc đáo. Nổi bật là những ngôi nhà thạch khố môn với tường gạch, mái ngói cổ kính như đưa bạn trở lại những năm của thập niên 20 thế kỷ trước. Thạch khố môn mang phong cách giao thoa giữa kiến trúc Đông và Tây, từng là nơi ưa thích của giới trung lưu và văn nghệ sĩ Thượng Hải, với nhiều tác phẩm ca ngợi đời sống nơi đây. Đi dạo qua những con ngõ nhỏ, bạn sẽ thấy các tác phẩm điêu khắc đá và mặt tiền lát gạch độc đáo của từng căn nhà. Tản bộ ở Tân Thiên Địa giống như ngược dòng thời gian về Thượng Hải xưa, nơi hòa quyện giữa quá khứ, hiện tại và tương lai. Mình thử một món khác, tumbling với mì gì đó không biết không. Có một chai nước này tổng cộng là 25 tệ. Mình có dùng translate để hỏi cô đó, nói là cho một ly đá được không, thì hầu như ở đây người ta không uống ly đá, cái này là chỉ ướp lạnh là xong rồi đó. Ok mọi người ơi, món nó đã ra rồi, mình không biết nó là cái gì nữa. Ở này là chắc là củ cải, mấy cái củ cải mình hay mua ở trong cái gói quán ăn vặt Trung Quốc nè. Cái này thì mình biết nha. Còn cái này thì thịt bằm hay là gì đó xăm, đại loại thế. Đậu phộng nè, mì. Ở dưới là dầu, ôi rất nhiều dầu. Chứ thấy là hơi nhiều rồi đó, sao khẩu phần ăn mà Thượng Hải nhiều thế. Ok, bây giờ thử này. Cay quá. Nó dậy lên cái mùi những cái củ cải này nè. Cái cảnh mà kiểu Trung Quốc á. Cái này có bán ở trên những cái sàn thương mại như là cải ngâm Trung Quốc là nó sẽ ra, cho nên là cả cái con này nó chỉ vậy đúng một cái mùi này nữa. Có đậu phộng thì nó sẽ kéo lại một chút cái vị đó, nó vị của đồ đó. Nhưng mà cái nhẹ này nó thiếu một cái sự đậm đà đối với mình. Nếu vậy là khi món cũ giống ông ba, 4 trái tiểu ông ba. Mình vừa mới từ cái chỗ ăn dumpling, mình bắt một chiếc xe bus, quên số mấy rồi, thì từ đó chạy tới cái cầu Quai Bãi Tu. Cái cầu này là cái cầu sắt, cầu bằng thép cổ nhất ở Thượng Hải.